Trong tập podcast đặc biệt này, tôi muốn mời bạn cùng đi vào một hành trình đầy nhân duyên. Từ khoảnh khắc người đứng đầu đất nước đặt chân đến vùng đất giác ngộ, cho đến lời tán thán chân thành của một vị nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao dành cho vị hành giả đầu đà đang khiến hàng triệu con tim Việt Nam rung động. Và cuối cùng, chúng ta sẽ đi sâu vào câu chuyện khiến tất cả những điều đó giao nhau. Câu chuyện của Sư Minh Tuệ, người đang sống đúng cách mà Đức Phật đã dạy hơn 2.500 năm trước. Khi những ngày mưa gió quét qua miền đất Bihar của Ấn Độ, những đám mây đen trôi lửng trên bầu trời, Bồ Đề Đạo Tràng như chìm vào một sắc trầm mặc hơn thường lệ. Những giọt mưa rơi trên thân cây Bồ Đề như những giọt thời gian đang kể lại những điều mà nhân loại mãi mãi không thể quên. Trong khoảnh khắc ấy, hình ảnh vị Chủ tịch kiêm Tổng Bí thư Việt Nam chắp tay, lặng im dưới cội Bồ Đề trở thành một biểu tượng đặc biệt. Không phải biểu tượng của chính trị, không phải của quyền lực, là biểu tượng của sự trở về với gốc rễ tinh thần của dân tộc, trở về với nơi mà mọi ngã mạn đều tan chảy trước chân lý. Một người từng ngồi ở vị trí cao nhất cũng hiểu rằng dưới bóng cây nơi Đức Phật chứng ngộ, không có ai cao hay thấp, tất cả đều bình đẳng trong sự thật của vô thường. Nhiều người nhìn thấy hình ảnh ấy đã xúc động. Một số người nói, chuyến công du, đó là một lời nhắc. Một lời nhắc rằng con người dù đi đến đâu, dù có thành công đến mức nào, vẫn luôn cần một nơi để quay về, để nội tâm được rửa sạch những bụi bặm của cuộc đời. Mảnh đất nơi Đức Phật đạt tới trí tuệ tuyệt đối, trở thành nơi mà bất kỳ ai, kể cả những người gánh trên vai trọng trách quốc gia, cũng có thể đặt xuống đôi phần nặng nề để thấy lại chính mình. Điều đặc biệt là chuyến viếng thăm này diễn ra đúng lúc cộng đồng Phật tử Việt Nam đang hướng sự chú ý rất lớn về một nhân vật mà ai cũng biết. Sư Minh Tuệ, một người không chùa to cổng lớn, không y áo sang trọng, không xe đưa rước, không tài khoản mạng xã hội, không nhận tiền của bất kỳ ai, chỉ ôm một chiếc bát nhỏ và đi trong im lặng. Tất cả sự xuất hiện ấy không phải là hiện tượng, mà là một tiếng nói từ sâu trong trái tim dân tộc, tiếng nói về sự khát khao được thấy một hình ảnh nguyên sơ, tinh khiết, đúng như những gì Đức Phật từng sống. Trong thời đại ồn ào, một người im lặng lại có sức lan tỏa mạnh mẽ đến lạ kỳ. Cũng chính trong thời điểm đầy nhân duyên này, một vị nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, người đã bước qua hàng chục hội trường quốc tế, đối thoại với hàng loạt chính khách từ khắp các châu lục, đã lên tiếng tán thán Sư Minh Tuệ. Ông nói rằng, nếu cần tìm hình ảnh chuẩn mực của lối sống Phật giáo nguyên thủy trong đời hiện đại, thì đó chính là vị sư đang đi bộ với chiếc bát nhỏ kia. Một câu nói vang lên không giống một lời khen mà giống một sự xác nhận. Xác nhận rằng giữa đời sống hiện đại với vô vàn biến động, vẫn có những người giữ được ngọn lửa của chân lý. Và lời xác nhận ấy đến từ người từng đại diện quốc gia trong các cuộc đàm phán căng thẳng, một người không dễ dàng bị cảm xúc làm lung lay. Điều đó khiến cộng đồng ngay lập tức chú ý, bởi hiếm khi một người từng làm ngoại giao cấp cao lại dành những lời tôn trọng như vậy cho một vị hành giả vô danh, không vị trí, không danh phận. Nhưng nhìn sâu hơn, ta sẽ thấy không có gì là lạ. Một người đã gặp gỡ hàng trăm chính trị gia, hàng trăm triết gia, hàng trăm tôn giáo khác nhau, chắc chắn có khả năng nhìn ra đâu là sự thật, đâu là hình thức. Và chính sự thật ấy khiến ông cúi đầu, sự thật của một đời sống thanh tịnh, giản dị, im lặng nhưng đầy ánh sáng. Sự thật của một con người không muốn bất cứ điều gì cho mình, nhưng lại trao đi rất nhiều cho đời. Sự thật của một hạnh nguyện mà Kinh Nikaya đã mô tả rõ ràng từ hơn 2 thiên niên kỷ trước. Người ít muốn, biết đủ, độc cư, hành trì giới luật, không cầu danh, không cầu lợi, không ràng buộc. Hình ảnh ấy đã trở lại giữa đời sống hiện đại qua bước chân của Sư Minh Tuệ. Điều thú vị là nhiều người nói rằng chuyến thăm Bồ Đề Đạo Tràng của lãnh đạo cấp cao và lời tán thán của vị nguyên Thứ trưởng giống như hai nhánh nước đổ về một dòng. Một dòng chảy đang đưa Phật giáo trở lại đúng vị trí của nó trong tâm thức dân tộc. Không phải là thần quyền, không phải nghi lễ, không phải hình thức, mà là giá trị sống, giá trị của trí tuệ và lòng từ bi. Khi người đứng đầu đất nước chắp tay dưới cây Bồ Đề, khi một quan chức từng làm ngoại giao cúi đầu trước hạnh tu của một nhà sư, khi hàng triệu người theo dõi những bước chân im lặng của Minh Tuệ,
Tất cả như nói lên rằng thế hệ này, đất nước này, thời đại này đang rất cần một điều mà công nghệ không thể mang lại, tiền bạc không thể mua được. Đó là sự tỉnh thức. Trong một thế giới mà con người đang chạy nhanh hơn bao giờ hết, áp lực nhiều hơn bao giờ hết, cô đơn sâu hơn bao giờ hết, hình ảnh một người chỉ đi bộ, thở nhẹ, nói ít, không dính mắc lại trở thành liều thuốc chữa lành. Bởi vì sư Minh Tuệ đang sống một đời sống mà nhiều người mơ ước, không bị ràng buộc, không bị đánh giá, không bị áp lực, không bị sở hữu. Sự tự do ấy không đến từ ngoại cảnh, mà đến từ nội tâm. Điều mà Đức Phật đã dạy suốt 45 năm thuyết pháp. Khi đặt hình ảnh của vị lãnh đạo dưới cây bồ đề và hình ảnh sư Minh Tuệ đang đi trong gió, bất giác ta nhận ra một sự giao nhau đẹp đẽ. Người ở đỉnh cao quyền lực thế gian tìm đến nơi giác ngộ để tìm sự bình an. Người đã rời bỏ thế gian lại đi giữa đời để gieo bình an cho mọi người. Hai hướng ngược nhau nhưng đều gặp nhau ở một điểm: trí tuệ. Quyền lực thế tục là điều không bền, hạnh tu tâm linh là điều không phai. Và khi cả hai cùng xuất hiện trong cùng một thời khắc, chúng ta hiểu rằng xã hội đang bước vào một giai đoạn mà con người bắt đầu nhìn sâu hơn vào bản chất của hạnh phúc. Không gì tình cờ, không gì vô nghĩa. Mỗi sự kiện chỉ là một mảnh của bức tranh lớn hơn. Bức tranh mà trong đó Việt Nam đang dần quay trở lại với giá trị tinh thần của mình. Từ lời dạy của Đức Phật, từ sự xuất hiện của một hành giả chân thật, từ hành động cúi đầu trước cội bồ đề của một vị lãnh đạo, tất cả đều như nhắc nhở rằng thời đại này cần những người biết lắng nghe chính mình, biết sống hiền lành, biết buông bỏ những tranh chấp vô ích. Và nếu bạn có dịp đến Bồ Đề Đạo Tràng, hãy thử ngồi xuống dưới tán cây ấy, nhắm mắt lại và hỏi mình một câu rất nhẹ. Sự hạnh phúc. Có thể bạn sẽ bất ngờ, có thể câu trả lời không nằm trong sự thành công, không nằm trong những thứ bạn đang theo đuổi, mà nằm ngay trong hơi thở của bạn. Giống như cách mà sư Minh Tuệ đã sống. Mỗi bước đi là một bước trở về, mỗi hơi thở là một lần rũ bỏ, mỗi ngày mới là một cơ hội giải thoát chính mình khỏi gánh nặng vô hình.